study Thiện Sanh Sutra the whole year. Right now we would like to invite the Sangha to put their hand together, recite the name of the Buddha. After recite the name of the Buddha, and I would like to introduce, and we start our program today. Right now I would like to invite the Sangha put their hand together and recite the name of the Buddha. In Vietnamese first and in English. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Sama Sambuddhassa. Dear, respectfully pay homage to the Buddha, the one dissolved, the one fully awakened and enlightened one. Good evening, dear Dharma Sisters Brothers. Today we are at Cô Diệu Thúy Dharma Center here, and we would like to invite the Sangha to stand here and to present the Thiện Sinh Sutra. The whole year we study. Right now we are in person. Right now we would like to introduce. First of all, we would like to introduce Sister Diệu Thúy, who the abbot of this Dharma Center. We would like to invite Brother Hilak, and Brother Hilak missed Thầy Sĩ around 10 years ago. But right now, Brother Hilak here and to present the Thiện Sinh Sutra in the meditation words of our study to the Sangha, and we would like to invite Dharma Sisters Brothers here today. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch Chư Tôn Thiện Đức Tăng Ni. Hôm nay chúng con rất là hân hạnh bởi vì chúng con đã học cái bài kinh Thiện Sanh đã được 1 năm. Thì hôm nay rất là vui là chúng con theo cái phong tục tập quán của người Việt Nam thì chúng con làm cái buổi sinh hoạt vừa đầu năm 2023 cũng như là cuối năm dương lịch, cuối năm âm lịch thì xin giới thiệu sư cô Chân Nhẫn, sư cô Duyên Bảo, Brother Thanh Văn Inazo và đại chúng ở đây. Bây giờ bắt đầu lớp học của chúng ta trình bày ở đây. Bây giờ xin mời đại chúng ta bắt đầu. Thì right now, before we start, I would like to invite Brother Hilak to say around 1 minute, and then our class start. Yeah, 1 minute talking. What do you want me to talk about? Any talking? Maybe happy introduce about our Sangha here, and how many second time or third time? Okay. I'm sorry, what do you want me to talk about? About our Dharma study. And how do you feel our study? And today you are in person. Yeah. No, this is great. This is our Dharma study. It's so great to be with a lot of the Sangha here and have you Sangha there, out there in TV land. But it's just a thrill for me to be here with all of you and to have this Dharma discussion at this nice center that Cô Diệu Thúy has going on here. It's really a great place for us to gather, and it's very Buddhist, and I love, by the way, I love the Buddhist shrine that you have over there in the other room. Mm-hmm. It is a place to see. I hope you guys can all make it out here at some point in time, and hopefully someday maybe we all can get together here at Cô Diệu Thúy's house. Mm-hmm. And I think I'm done now. I think that was the bell. Chúng ta chào ở đây nha. Thank you, Brother Hilak. You about Cô Diệu Thúy nào là Sangha. Dạ, anh Hilak cũng rất là vui có mặt ở tại nhà Cô Diệu Thúy đạo tràng. Thì bây giờ lớp học bắt đầu. I would like to invite Sister Diệu Thúy
to present our Dharma practice, Dharma learning today. Dạ, mời quý vị bắt đầu. Yes, I'm ready. Hôm nay Diệu Thúy sẽ hôm nay cũng đã thực tập và hôm nay sẽ nói về kinh thiện sinh qua cái dạng của sớ táo quân. Dạ, thì cũng có những cái nhịp thì hôm nay Diệu Thúy xin được bắt đầu. Diệu Thúy bắt đầu. Hôm nay lớp học phát nhẫn chúng ta học pháp thiền ca thi bát chánh đạo, nay cùng ông Táo lên đến Ngọc Hoàng báo cáo rõ ràng website pháp nhãn đất duyên đẹp sáng Á Mỹ Úc Âu liên hệ 5 châu của thầy Trừng Sĩ quản lý bên Mỹ thật là thành công cho các cộng đồng qua internet. Net đây là net. Sư cô biên bảo kế tiếp. Yes, we would like to invite Sister Biên Bảo. Dạ, con xin đọc tiếp. Thật là an lạc chan chứa tình thương khắp cả quê hương học hành minh mẫn trong vị Úc Á. Tuy pháp mỗi giờ vẫn đạt ước mơ nửa vòng trái đất, chịu khó hợp mặt đầy đủ luật hòa hạnh nguyện thật thà cùng nhóm đạo hữu. Nhờ cô Diệu Thúy rất giỏi tiếng Anh, lại có hạnh lòng thống dịch Việt Mỹ, học trò thầy sĩ được hiểu được tiếng Anh, chỉ là thanh văn sau này dẫn dắt để tử ngoại quốc. Nhờ chính tịnh sinh lợi cho chính mình, lợi cả thế giới. Quý vị đều nói giảng luật rõ ràng, những lời kinh vàng cho thế hệ trẻ. Lớn tuổi cũng thế, trên tuổi 80 vẫn học hơn người có từ Di Lạ. Có anh Ngọc Phật, có chị Diệu Thúy, người em tâm phương tham gia học pháp cùng cố quẩn mặt quẩn giác cùng học chánh văn. Đọc bài rất chăm lớp giống ngược mở, chúng con ngâm mở có năm mong chờ. Học kinh kệ thơ ngày thêm tươi sáng cái mà tươi sáng. Theo lời các táo học kinh thiện sanh, xin phép tường trình trên chương pháp nhãn và kinh tán thán lời Phật thật hay. Tôi nghe như vậy một thời Đức Phật cư trú tịnh xá tu viện Trúc Lâm, 1250 đệ tử, cả một chúng tăng, các vị tỳ kheo, các y bát đi vào thành vương xá. Thất thực thấy một chàng thiện sanh con trai nhà lành của vị trưởng giả. Cứ mỗi buổi sáng con theo lời cha dặn dò thiết tha, tắm rửa sạch sẽ, ăn mặc chỉnh tề tại 6 phương này: phương Đông, phương Tây, phương Nam, phương Bắc, phương trên, phương dưới. Đức Phật ân cần dạy đạo thiện sinh về các ý nghĩa là ý nghĩa. Tâm is next. Chắp tay cầu nguyện Đức Phật giảng rằng phương Đông thượng kinh mình với cha mẹ bổn phận con cái sống trong gia đình với ân nghĩa tình, có 5 bổn phận phải tương chấp nhận, cung phụng nhu cầu tinh thần mẹ cha, vật chất cần thiết. Làm con phải biết ở trong ngôi nhà giúp đỡ mẹ cha dần dần lợi ích, hai giúp làm việc khó nhọc khó khăn. Thứ ba đó là bảo vệ danh tiếng, 4 là bảo vệ của cải tiền tài, truyền thống an vui. 5 có trách nhiệm, không được khiếm khuyết. Cha mẹ qua đời phải lo đến đây, không được lạnh nhạt, phải làm đúng
phận cái nào bổn phận. Ok. Mẹ cha cũng vậy với con sau đây, một dạy con ngay lòng thành chân chất, hay là khuyến nhắc thân cận thầy dạy bằng hiền nghiêm trang. Ba là phải biết thật là liêm khiết, chọn nghề cho con sức thật mai sau. Bốn là dụng vợ đói chồng thật xứng, hạnh phúc cho con thiết tốt đẹp cuộc đời. Năm là làm vinh của cải thừa tự, đời người mai sau gia đình giữa nhau với lòng tha thiết. Thiết thiết cái là tha thiết. Cho micro cho thanh tâm. Anh em gì có gì? Đây là microphone. Cho microphone. Phương Tây có nghĩa tượng trưng sắc son, tình nghĩa vợ chồng, bổn phận của vợ đối với chồng đó 100 việc nhà, sạch thơm gọn gàng, hay là tiếp đón bạn bè thân quyến, bên chồng hân hoan. Ba là thủy chung, bốn giữa của cải, để cho con cái vợ chồng làm ra 5 việc nội gia, thật là khéo léo. Chồng có bổn phận đối với gia đình, một với vợ mình chân tình yêu ái, hay là học hạnh ái nữ hiền hòa, lắng nghe thiết tha. Ba là tin tưởng, vợ nhà kính ngưỡng. Bốn là biết mua tặng nhau món quà. Năm là giao hẳn, không có cân nhắc cho vợ quyền hành, thứ vợ mình cần cung cấp đầy đủ hay là đầy đủ. Continue. Number 7. Yeah, number 7. Yeah, Diệu Thúy. Yeah. Thầy cầm ra. Cô Diệu Thúy mong đi. Phương Nam bổn phận của người học trò đối với thầy cô, một là lễ phép, hai là phải biết vâng lời thầy cô. Ba biết lắng nghe, học hỏi điều tốt, nơi thầy cô giỏi. Bốn là tinh thần, đầu học hỏi ngay những gì chưa biết, nơi thầy cô ấy nên biết tập tu. Những gì học xong ứng dụng sáng tạo. Sáng tạo đây là sáng tạo. Thầy cô cũng có 5 bổn phận đây với học trò này. 5 điều như vậy. Một là biết dạy, học trò tránh chân, nói năng chuyên cần, thầy làm suy nghĩ, kiên định nhớ nghĩ, hay hướng dẫn ngay, giáo trình tốt hay. Ba không che giấu với những kiến thức, cho truyền cho trò những điều nhỏ to. Bốn là thân khẩu, lý giáo thân tốt. Năm mong học trò đức tài giỏi hơn, thật là có phước. Có phước đây là có phước. Phương Bắc bổn phận người thân bạn bè, thân quyến của mình, một thiên thân quyến phát triển hành thiện, tâm linh diệu hiền. Hai là động viên điều khác xa lánh. Ba dùng phương tiện khen ngợi tưới hoa, gia truyền cả nhà. Bốn là bổn phận khi họ có bệnh, chăm sóc viếng thăm, thật là ân cần, không được trễ mãn. Trễ mãn đây là trễ mãn. Cũng có bổn phận đối với bạn bè, cũng nên ân cần khi có hữu sự. Một là giúp đỡ bạn mình khó khăn, hai là gian nan, không bỏ bạn rơi bạn bất an cô quạnh. Ba chơi tốt bụng, những bạn giúp mình thành tựu cuộc sống. Bốn là khuyên bạn nên buông những bình bất thiện bất nhân. Năm là giao tiếp, tinh thần góp ý, thông cảm hỷ hoan.
sư còn mời. Okay. Đúng rồi, con xin lỗi. Dạ. Yes, it's Dạ, số 11 hả con? Yes. Dạ, đúng rồi. Xuất gia cũng phải bổn phận 5 điều, pháp môn có nhiều nên phải biết cách một chọn lọc pháp, hai phù pháp phù hợp đây, thấy rõ thầy dạy hay thực hành áp dụng vào ngay đời sống, hai là thấy chưa phù hợp bỏ thôi. Pháp thiền gồm có thiền chỉ, thiền quán, dừng lại định tâm, chánh niệm toàn thân. Ba là hướng dẫn cho hàng Phật tử phát tâm cúng dường với nhiều tình thương, đều thật hoan hỷ, chân thành tâm ý. Bốn trao niềm tin vững bền linh thiêng đối với tam bảo. Năm là hướng dẫn tri ân với thầy, với cả căn đoàn niệm ơn Phật pháp. Phật pháp cái nào Phật pháp? Lễ tương dưới nhân viên điều hành đúng giờ làm, nên sớm công việc, hay là cấp người những việc được giao. Đó là lợi quan có những phương pháp làm việc chu đáo công việc của mình. Bốn là giữ gìn của ích chung tài sản lẫn trợ để xuyên đem về. Đó là tình yêu tôn trọng tinh tấn bảo vệ uy tín người điều hành đấy, giúp cho người này thật là chân thật chân cái mà chân thật. Okay, keep going. Dạ, mời cô em giác. Dạ, mô Phật. Sư cô chân nhẫn đợi cái đoạn này của cô quản giác một chút nha. Dạ. Trên bốn phận xuất gia tại gia, tăng chúng một nhà, bổn phận cư sĩ Phật là hoan hỷ. Với người xuất gia một chọn là nhà, chùa hai tam bảo, hai là học hiểu, năm giới thực hành, hàng ngày chuyên cần. Ba là khéo léo, thật là tinh tế, khởi tâm tạo thêm công đức chánh chân, cúng dường tam bảo, thật là chu đáo, hộ trì mười phương, bốn không yêu thương, một cách thân thường. Các vị hòa thượng tăng ni cá nhân xuất gia như thần, là xem các vị có tài có đức, đều là minh sư, năm biến thật hư, hay là nhờ quan sát. Trong lạc lời dạy có cần đem ra áp dụng thực hành những lời dạy đó, phù hợp giáo lý nhân quả thật hay, cho số đông nay đời sống hiện tại. Và nếu ngược lại không nên thực hành, hãy nên đoạn từ và từ bỏ chung. Bỏ chung tức là bỏ chung. Dạ, cô chân nhẫn. Dear thầy, dear brother, dear sister, my son, I talk about money. Yes. Vì cho mình người quản lý điều hành bổn phận cũng phải thật tình khi nhân viên mình với lòng tha thiết. Một là giao việc cho người nhân viên phù hợp tinh thiên khả năng tạo, hai là cung cấp cho nhân viên mình thức ăn lương thiện, ba là chăm sóc hỏi thăm đến họ, biết nhân viên ta bệnh tình trọng tra, bốn là khen thưởng đánh giá thành tích của người nhân viên, ngợi ca khen liền. Năm là cho người chết với tinh thần đẹp, để cho nhân viên thích hợp với nhiều tình thương cao quý. Cao quý cái là cao quý. Thank you. Okay. Của tình yêu. Tình duyên để
sister on. Xin hoan hỷ lại Đức Thế Tôn, tán thán đôi lời sau khi nghe giảng, Ngài đã làm sáng. Làm sáng tức là làm sáng. Okay, next. Ok, phần kết. Qua những năm tháng lớp đông đông người nhưng thật là vui và rất vững chắc, đầy đủ màu sắc để thấy rõ ràng về dạy ngọc vàng, đất hương đặc biệt, thật là thi thiết cho cả muôn nơi, tất cả mọi người về đây tu học, chẳng hề khó nhọc. Thầy đã dịch kinh từ Việt sang Anh để ai cũng hiểu. Thầy làm đủ kiểu minh bạch rõ ràng, soạn bài từng trang như trên bạch giảng, thành công viên mãn. Thầy dạy rất nhiều Đức Phật cao siêu qua lịch sử Phật, bài kinh hạnh phúc muôn tâu ngọc hoàng. Năm mới đã sang, hạ thần đem đến, chẳng dám lơ đễnh công việc chùa ta cùng tất cả nhà theo Tết âm lịch, thật là ưa thích những tin năm qua. Đặc biệt đó là lớp học pháp nhãn, là con mắt pháp, thấy rõ con đường của hiểu và thương, thật là đáng quý. Thượng tọa trường sĩ dạy lời Thế Tôn, hiểu tập chánh chân, chúng con hạnh phúc vì đã học được từ những lời kinh dạy cả tâm linh, thành người có trí, học pháp bên Mỹ, truyền bá phương Tây những lời Phật đây, thật là hữu ích. Phật pháp hưng thịnh nhờ có chương trình qua Đại Tạng Kinh, thầy giảng rộng rãi lời Phật mãi mãi được đến khắp nơi, qua bốn phương trời tư lương tu tập. Những ai thực hành gốc sẽ giác ngộ ngay, hành pháp hàng ngày sẽ được vững chắc, là người biết sống một mình thong dong, vững mạnh trong lòng, thân tâm tự tại, chẳng còn sợ hãi, quyết tâm thực hành, học pháp độ sanh, trí tuệ giải thoát, không còn làm ác, thân tâm làm lành, thật là chân thành, giúp người đạt được hoàn thành mơ ước, tâm được bình an. Năm mới xuân sang đều được mạnh khỏe, tâm hồn tươi trẻ, vẫn luôn thực hành, trí tuệ phát sanh, được về bến giác. Giác đây là bến giác. Cái bài phần cuối thì cô với con đấy. Dạ. Bây giờ với cái máy luôn. Bây giờ mình học sinh rồi, cô giới thiệu bây giờ mình học thiền sinh rồi. Dạ. Okay, now we're going to just talk about reading Sinh Sutra in English. Okay, we just finished the Vietnamese part. Now the second part is English. Okay, let me give me 1 second so I can get ready. Yes. Dear Dharma Sister Brother, we just finished chanting in Vietnamese right now in English. Brother Hilak and Thanh Nadir can understand the Buddha teaching in English more. Right now we study the Sinh Sutra and we have a Sikha direction and we present direction already right now in English. I would like to invite brother sister to follow step by step, and then the Sangha will present the Buddha teaching in English together. Right now we follow the heavenly emerald to the Sangha. Brother Hilak here, brother Thanh here, and Dharma Sisters Brother here, and now we start right now. Okay. Okay. Thank you. Chỉ có con với cái cô hành linh cái tâm ăn cho mình. Okay, now start. Okay.
this is a Thiện Sinh Sutra. As the title works, Sutra Thiện Sinh, we are talking on Pháp Nhãn Dung Sutra raised that Buddha teachings that have I heard when the Buddha was living at Bamboo Forest Monastery along with 1,250 monastic monks with yellow robe, carry arms bow, enter city Rajagaha to collect arms when they saw a young man Thiện Sinh householder's son every morning obeying his father's teachings, taking shower, dressing neatly, putting his hand together to prostrate to east, the west, the south, the north, Zenith, and the Nadir. The Buddha thought that the young man thoughtfully too about meanings, prostration to 6 following directions. Direction. Okay, next. Now we would like to invite Sister Dharma. Yeah. Not yet. Cái này là This one. mình phải đọc cái đó hết cô. Cái này Okay. Okay. As the Eastern, this direction represents that parents, children duties listen Thiện Sinh to their parents. The children have the 5 duties while providing necessity, materials, and prerequisites needs for their parents. Second is that helping parents to do hard tasks, protecting sanity and family, good tradition for maintaining inheritable having the responsibility to look after the funerals with their Dharma when their parents who passed away. Parents' duties to the children. Parents also have 5 duties, teaching their children to good, not do evil. Second, advising to be those with wholesome teachers, good friends, and good environmentals, suggesting choosing welfare job for children, for building good husband and wife for their children, by interesting the inherent possession and benefitdom in the proper and not time. Okay. Sister Tam. Okay. As the Western, this direction represents that wife and husband, as wife's duties, listen Thiện Sinh to the husband, whose wife has the 5 duties. 1. Taking care of the neat and tidy housework. 2. Cordially welcoming friends and relatives of her husband, family side. 3. Being faithful to her husband for maintaining wealth and properties
that both she and her husband earn by doing the domestic chores skillfully and quickly. Husband duties to the wife whose husband also has the 5 duties. One loving his wife, 2 learning the way to listen and say loving speech with her, 3 having trust in her, 4 knowing to buy gifts for her, 5 entrusting power providing the necessary things for her. For her mà for her. Okay, now it's Thanh Brother Thanh Vân, sister brother. Okay, now y'all. Okay, now your turn. Now I have you. As the southern, this direction represent the students' teachers. Listening to the teachers, the students have advice to you. Listen, thiện One, be respectful, polite, and willing to help the teacher. Second, also do the necessary things. Second one, knowing to obey the teacher teachings. Third one, knowing to listen and learn about good things from the teachers. Fourth one, having to have the spirit of eagerly learning something to be unknown with the teacher. Fifth one, knowing to practice, apply, and create something that has been learned. You read just like Nadir. Yes. Okay. Now brother Hila. Teacher's duties. Yes. That's good. To the students, teachers also have 5 duties. 1, teaching their students right view, right thought, right speech, right action, and right livelihood, right effort, right mindfulness, concentration. 2, guiding the students to pay the logical and good methods. 3, do not hide the knowledge and wholeheartedly transmit knowledge of life experience to their students. 4, transmitting bodily teachings, verbal teachings, mental teachings to the students. 5, expecting the students to become talented, virtuous people and be better than their teachers. Teachers, yeah. So wonderful, good. Brother Ilak and brother Thanh Vân do work so well. Right now we would like to invite Ness. Okay, let us, as the northern, this direction represent that our duty to relatives, friends, our duty to the relatives, listen, attention to relatives. We also have to 5 duties. 1, advising our relatives to do good things, 2, encouraging them to keep far away evil, 3, using the method of the waterflowers to praise them well, visiting them when they get sick, 5, wholeheartedly helping them when they meet difficulty and need circumstances. We also have 5 duties. 1, helping our friends when meeting the difficulty. 2, do not leave friends when they are in misfortune. 3, play with good friends who can help us succeed easily in life.
for advising them to stop and let go of the unwholesome things, 5. Communicating with friends in the spirit, a dialogue and good idea contribution, suggestion, joy, sympathy, and equality. Equality. Okay, good. Now next, together, more stronger. Yeah, together, more stronger. As the Zenith presents that, the devotee and monastic listen to monastic devotee and find beauty by choosing the triple jump and most study. spirit. Yeah. Second, learning, understanding, practicing, and applying the ethical training into the daily life. Skillfully expressing their happy hearts to create merits, make offering and supporting the triple jump. For you do not idolize some personal ones, but consider all talented and virtuous, materialistic, of your own master, by knowing how to observe and select teachings after bringing out to apply and practice those appropriate and the teachings, cause and effect, and the money right in the present life you to practice them and vice versa. You should keep far away from them, away from them. Okay, now. Sư cô Viên Bảo. Yes, Sister Viên Bảo. Biết là không? Sister Helen, okay. Yes, up together, much stronger. Now, 1, 2, 3, go. As monastic duty to the lady devotee, monastic have the 5 duties, 1 instruction, the 5 ethical training, and the noble for path for the lady devotee, 2 instruction, Dharma learning, Dharma practice, Dharma learning includes virtual, concentration, and the wisdom. Dharma practice includes samatha, meditation, vipassana, meditation, teaching trusting the devotee to express their heart joyfully before making the offering, joyful during making offerings, and joyfully after making the offering, for interesting the devotees to hold the right and the stable confidence in ritual, 5 instructing the devotee to learn the ways of practicing recollection of gratitude to the Buddha, the Dharma, and to the Sangha. Sister Viên Bảo. Yeah. As the deity represent that the employees and manager employ unity.
listen, teaching to man nature, and already have the five duties. When you enter, walk early and control early to have responsibility to limit the employment when assigned. Labor in order, be medical, mindfulness, employment, or a way to protect general property and not to steal by respecting, teaching, clean and protecting child and visiting. For manager. Okay, now next. Hello? Yes. Yes, clear. Sister Thanh Nhã. Yes. Manager duty to employee. Manager has the five duties. One, adjusting appropriate to employment with the ability and the degree for employees. Two, providing employee salary or food. Three, taking care and correcting gratefully when employee is getting sick. Four, rewarding, disciplining, and appreciation the excellent, non-excellent achievement for employees. Five, giving to the employee a suitable vacation for good for the employee. Thank you. Now Sister Tam and on. Okay, now good. Sinh was very happy, ready to home and to the Buddha after having listened to the Buddha teaching that make to life things in my pride may accept me as disciple. The Buddha's word make heart brighter and happier as the sunshine. My sunshine. Okay, next brother Hy Lạp. Okay. Throughout the years, class is not crowded, but is happy, very solid, full of color to see clearly. Golden teachings, special Zoom class. It's really good for all places, for everyone. Come here, study, no difficulty. The master translated all the sutras from Vietnamese into English. Yeah. For everyone to understand. The master does all kinds of things, both clear and bright. Compose each page like in the class. Complete success teaches a lot. Sublime Buddha through his history. Happy sutras, dear Heaven King. New year has come, we come to bring. Do not ignore our temple works with family according to Lunar New Year. Its favorite news from past years, especially Dharma I class. I of Dharma see way clearly, understanding the love it's so precious, Master. From side pieces, the words of the Blessed One. We are happy because we learn from the sutras. Keep the spirit be honest in person. Thanks to
lead you to leave. Strong stay in your heart. Good self-contained, body and mind. No more fear, we determine to practice well, propagating to save beings with big wisdom, liberation. No more evil to do good things. It's so sincere to help people achieve success. Fulfill the dream, good peace of mind. New Year, spring comes, all are healthy in time. Young soul is fresh, still practicing wisdom. Arise to lighten shore, lighten shore, and lighten shore. So good. And more sugar from chanting from my brother Eli. Okay, now we just finished chanting, and right now, how do you feel when we study the Sutra, Sinh Sutra? Right now in Vietnamese and English. First of all, we would like to invite Brother Hilak, and you can present about teacher-student. Right now, you understand about teacher-student. We hope student means next near future teacher, right? And I would like to introduce Brother Hilak. Maybe this year he intends to become a novice monk. But right now, the Sangha support him by a lot. Và Brother Hy Lạc sẽ trở thành một người novice monk, tức là người sa di trong cái năm nay 2003. Thì đại chúng ta rất là vui có mặt ở nhà cô Diệu Thúy này. Thì chúng ta vừa tụng kinh trình diễn về cái màn táo quân của chùa Pháp Nhãn là tiếng Việt và tiếng Mỹ, trong đó đại chúng trình bày rất là hoan hỷ, rất là vui. Trong đó có Brother Hy Lạc và Brother Thanh Văn in Israel. Right now we would like to invite Brother Hy Lạc to present teacher and student. And right now we would like to invite you and Cô Diệu Thúy to prepare to translate when after Brother Hy Lạc talking. Okay. Oh, did you want me to do my portion of this? Yes. Okay. Can I grab my computer? Okay, computer. Yes. Brother Hy Lạc bring computer, and then he will present the topic he present today. Yeah. Đại chúng rất là vui khi thấy cái lớp học của chúng ta dưới sự hướng dẫn của thầy trường sĩ và đại chúng ở đây. Thì hôm nay chúng ta có mặt ở tại nhà ở đạo tràng Cô Diệu Thúy, cho nên Brother Hy Lạc rất là hoan hỷ và rất là vui để trình bày cái lời dạy của Đức Phật qua bài kinh Thiện Sinh. Còn giờ mình học thì mình chỉ học lý thuyết. Thì hôm nay nhân dịp đầu năm 23 và cuối năm Nhâm Dần, tức là chuẩn bị năm Quý Mão, cho nên Brother Hy Lạc sẽ trình bày cái nội dung mà Brother Hy Lạc đã học rồi. Right now we would like to invite Brother Hy Lạc, and you present around 5 minutes, and could you please translate Vietnamese after 5 minutes and translate Vietnamese? Yes, brother. Okay. Thank you. I'm presenting the duties of the teacher today, and I've got this on a computer screen. I wish you all could see it, but I'll do my best. If I need to show it, I'll turn it around for a second. But the duties of the teacher, of course, we all know is to teach about Buddha, right, within the Buddhist community. But teaching is an ongoing thing in your daily lives with families in the secular world and the Saha world. Teaching is an important thing, and it's an important thing for not only yourself but society. So the duties of the teacher, at least in Buddhism, of course, we're going to teach the Eightfold Path, Four Noble Truths, the 5 precepts, and all the learnings of the Buddha. It's amazing to me that 4,000 years ago, Buddha set down duties of teachers and students and employees and employers, and that truth still holds true today, right? We're also going to instruct creative educational methods for students. When you teach someone, you have to care enough to teach about them to put it in such a fashion that they will understand. So you always want to think about your audience, whoever that might be, who you're teaching. If I'm teaching to Buddhists, then I know they're here to hear about Buddhism. If I'm teaching to students, I will use stories that students they're normally younger people that they can relate to. So you
you tell your teachings in the form of stories so that they can really understand what you mean while you're teaching, right? Some of the how of teaching is to transmit your knowledge with full disclosure. You don't want to hold anything back, okay? You don't want to hide information from people. You want to use all the information that you can and to illustrate your points and to really get true learning across to somebody. So you want to make sure that you cover everything when teaching a point to somebody. You transmit, and we had said this in the chant too, you transmit bodily, verbal, and mental teachings, right? So the teacher should not only teach, he should walk the walk too. He should demonstrate. In his own actions, the teacher should do what he teaches others. You have ways to transmit learning, through bodily actions, verbal and mental teachings too, and make sure you connect with your group that you are teaching on those levels, right? And the fifth one is to expect your student to become your master, okay? Your goal is to teach the student to such a level that they know more than you do. And why is that? Because rising water raises all boats. If you do your job and teach other people, they will teach other people. The collective knowledge and consciousness will raise up everybody. So it should be everybody's goal to teach everybody as much as they can so that they know more than they do. So your goal is to have the teacher become the master. Here's a quote by Bruce Lee. He said, "A teacher is never a giver of truth. He is a guide, pointer to the truth that each student must learn for himself." So keep that in mind when teaching. You're not here to be the authority on everything. I'm here to tell you the truth, and you don't know, but I do. That's not the way to do things. It's to teach them how to get to the truth, right? And you want to make sure you teach them in the proper fashion that they will learn it best, right? So what does the teacher teach? We teach things in Buddhism about the 5 precepts. We teach about the 3 jewels. We teach about the Eightfold Path. Those are the things that we teach in Buddhism. Case in point, I didn't make Thursday's class this week because I was out with my daughter. She has a friend that is now living here in Texas, but he grew up in Missouri, so his parents aren't here. So my wife and I kind of are like his parents now. So it was family night at the firefighting place where he goes to learn to become a firefighter. And my daughter said, "Dad, why do your mom care so much about Javen going to support him?" And I took it as an opportunity to teach her the right things in life to do, but to also teach her Buddhism. I said, everybody needs a Sangha. I said, his Sangha is not here. They're back in Missouri. So we have to become his Sangha. We have to help support him. And he's going through this family night, so he needs some family to be there to represent him, to support him, to make him feel good. Because if he didn't have support along the way, who knows, he might have ended up, not being a good student, getting on drugs, things like that. But people have to support other people. And then I told her about the 3 jewels. I said, the Sangha, the Buddha, and the Dharma. And the Sangha is very important. The 3 pieces are very important to Buddhism. So I took an opportunity to teach my daughter about Buddhism as well, and tell her about how the community is her Sangha. And she needs to support all goodness within that community. How does the teacher teach? There's a couple of quotes that I had read, and it talks about, though the teacher is so clever and has expertise about the subject taught and uses techniques, if he does not have compassion and love towards students, education will not take place in its real nature. When the things of the subjects are taught with love and compassion in the mind of the teacher towards the students, they're all conceived well by the students. So we must not have a big head, oh, I'm the teacher and you're just a student. I'm just going to teach you this, and here's what it is, and put it on a chalkboard and say, okay, I taught it to you. That's not teaching. You need to teach them, you need to have stories, you need to make sure they understand things, right? You need to have love and compassion.
where are they coming from? What is their perspective? How do I teach them through their perspective, through their eyes, right? So you really want to focus in on teaching with love and compassion. The duties of the teacher. Why does the teacher teach? And this goes to what the goal is, right? And I have a picture here of, everyone remembers Karate Kid, right? Mr. Miyagi, wax on, wax off, right? And this picture of him and the Daniel-san says, the student has become the master. And that's what your goal is for teaching in any realm. In Buddhism, in life, you want your student to become better than you. There's another quote here. It says, a master of an art is someone who's been mastered by the art. They've become so one with what they teach that you can't tell the teacher from the student. So that's what it is to master an art. The art actually masters you. Right? You become one and the same. Great quote. There's a quote here from the Secretary of Education for the United States. It said, it's not only our responsibility, but our commitment to the Department of Education to encourage, invest in, and lift up teachers across America. The future of our country and our own children's futures depend on it. So that's how much the teaching is important. You teach others, and others rise up in their knowledge, and they help you as well, too. So you're helping yourself at the same time as you're teaching others. You're helping everybody. There's another quote here. There's a thing I got off of LinkedIn that you're familiar with. It's a business website, networking website that I'm on. Why public speaking and presenting is a key in our survival and prosperity. This guy says, I think we all have a part to play in the survival and prosperity of the human race. That might sound a bit dramatic, but I believe that anytime we impact another person what they think, feels, and does, we set a ripple effect that has the potential to become a domino effect. Public speaking and presenting is all about affecting what others think, feel, and do. So when you teach others, they will go out and teach others. And one person can have a huge effect on this world. And I remember what Master Tai taught us. He said that peace in one's heart is peace in the world. So if we all on this planet had peace in our hearts, if the leaders, like people who lead Russia, had peace in their hearts, there would be no war, right? So peace in oneself is peace in the world. That's what teaching is about. So the duties of the teacher. We teach the Dharma, being Buddhists. We teach our children, being family members. We teach a lot of different folks, a lot of different things from the goodness of our hearts. Where do we do it? We do it anytime and anywhere. Like I had that opportunity to teach my daughter this Thursday night, so I took it. And how do we do it? We do it with love and compassion. We make sure that they understand what we're talking about through their own words, through their own benefits. So doing this, teaching will benefit not only yourself, but the rest of the world, the rest of society. So it raises everybody up. Thank you. Now we'll go to. Thank you, Brother Hilak. You stop so much. Thank you, Brother Hilak. You just present teacher and teacher duty and student duty. Right now, on behalf of Sangha, we would like to invite Sister Thúy to translate main idea from Brother Hilak, and then the Sangha understand more and more about the Buddha teaching in Vietnamese. Quý vị thấy cái lớp học chúng ta học rất là hiệu nghiệm và thành công. Thì giờ này để cho cô Diệu Thúy chuyển ngữ cho đại chúng hiểu thêm, thì chúng ta đã học rồi. Brother Hilak sẽ vừa trình bày cái bổn phận của người thầy và bổn phận của người học trò, cho nên bây giờ mời cô Diệu Thúy chuyển ngữ cái ý chính từ Brother Hilak. Dạ. Ok. Dạ, đây là sự chia sẻ của Hilak về bổn phận của thầy giáo đối với học trò. Thì thầy giáo khi mà dạy thì dạy về có thể dạy về Phật pháp và có thể dạy bất cứ chỗ nào, nhưng mà khi dạy thì dạy bằng tình yêu và cái lòng từ bi. Thì cái sự dạy bảo này sẽ có lợi ích cho chính cái người thầy giáo và cho
mấy cái hình trong này là về đạo Phật, về những người ở trong chùa, rồi Phật pháp nữa. Thì khi mà dạy về Phật pháp thì dạy về rất là nhiều về cái sự thật của đời sống, và cũng như là ngoài hội đồng nó thì có những cái tình thương hoặc là cái tình tương ái. Rồi khi mình dạy thì với các cái lòng mà từ bi. I need the next page. I should get started at the beginning. Do you want to go to the beginning? Yeah. Okay. That's good. Okay. Okay. Bây giờ ông thì là ông đã nói về ban đầu nữa thì cái năm cái bổn phận của người thầy giáo thì ví dụ là bên đạo Phật của mình thì dạy về bát chánh đạo, rồi tứ diệu đế, rồi 5 điều đạo đức. Khi mà mình dạy thì mình có cái tư cách là mình làm cái sự dạy dỗ của mình nó hoạt động lên, cũng như là mình có cái nghiện sống vậy đó. Dạ, cảm ơn thầy. Rồi khi mà mình dạy thì mình dạy với tất cả cái lòng của mình qua cái đời sống của mình, và khi mà mình dạy thì mình có thể dạy qua cái hành động, rồi cái lời nói và cái tâm của mình nữa. Rồi mình cũng muốn là cái người học trò của mình thành cái người thầy, và cái người thầy đó có thể là giỏi hơn mình nữa. Next page. Rồi Nhị Lạc có nói về cái 5 điều đạo đức, đó là thứ nhất đó là không có giết hại người hoặc là loài vật. Thứ hai nữa là không có ăn cắp của vật, không lấy cái vật mà không được cho, không có lợi dụng cái tình dục của trẻ em hoặc là ngoại tình. Rồi thứ tư nữa là không có nói dối, mặc dù là một cái sự nói dối nhỏ cũng không nên, và không có dùng thuốc hoặc là uống rượu, như vậy đó. Dạ. Rồi thì Lạc cũng có một cái sự chia sẻ về cái đứa con gái của mình. Khi mà Lạc nói là Lạc khi mà là dạy học á, dạy thì không những là Lạc muốn bất cứ một cái gì nào mà có cơ hội dạy là Lạc dạy con gái. Chẳng hạn như là cái hôm thứ 5 thì Lạc có dạy đứa con gái về cái mà người con trai, người hàng xóm á, không phải người hàng xóm mà là người quen, thì cái người đó muốn đi làm về lính chữa lửa, và cái người đó phải đi, cũng như là bố mẹ của cái cậu đó mới đi tới cái chỗ đó để mà hỗ trợ cho cái cậu con, vì bố mẹ cũng muốn cho người con nó có sự thành công trong cái việc mà cái công việc của chính mình. Và cái người con cái mà ở lại thì Lạc lại lấy cái cơ hội đó để dạy con, là cũng như là dạy người con gái mình luôn, qua cái mà cái người con trai đi cái chỗ khác là mình cần cái sự giúp đỡ. Thì cái này là khi mà mình dạy thì mình dạy như thế nào, người thầy dạy như thế nào, thì Lạc có nhấn mạnh tới là khi mình dạy thì mình thì cần phải có cái sự thương yêu và cái lòng từ bi, và mấy cái lời nói của mình thì mình phải hành động ra nữa, chứ không phải mình chỉ nói không. Và khi Phật dạy thì Phật không những nói về lý thuyết, mà Phật còn nói là mình sẽ phải thực tập và preach là giảng nữa, và mình học và mình phải practice nữa, cũng như là về cái
cái sở trường của mình đó. Thì Đạt cũng có nói về một cái phim của cái người mà đánh is it boxing? Is it karate? Cũng như là người học võ. Thì cái người học võ này nói là cũng như là mình không những là mình cái responsibilities là cái trách nhiệm thì phải cũng như là mình phải commitment là mình phải thực hiện và commitment là thực hành rồi ví dụ như là cái Department of Education là cái phân khoa giáo dục. Cái phân khoa giáo dục là cũng như là mình phải hướng dẫn và mình phải cũng như là đầu tư và cũng như là mình làm cho cũng như thầy giáo hứng khởi lên qua khỏi cũng như là vòng quanh của nước Mỹ và cái tương lai của cái nước của mình là tùy thuộc vào cái tương lai của nước mình để tùy thuộc vào những người học trò. Đó là sự chia sẻ của một người. Như vậy chúng ta thấy là quý vị thấy qua cái bài kinh thiện sinh á, thì Brother Hy Lạc trình bày nó có tương quan duyên với giữa bổn phận của người thầy và người trò. Thì Hy Lạc có nói là người học trò có nghĩa là một vị giáo viên sau này rất là rõ ràng. Một cái người tu mà nhất là mình trong cộng đồng, trong Phật giáo vậy mình học thì như cô Diệu Thúy đây chuyển ngữ qua quý vị thấy là học 5 điều đạo đức, là thực tập con đường thánh có 8 phương pháp tu tập, và học nương tựa 3 ngôi tam bảo là Phật pháp tăng. Rồi sau đó cái mối liên hệ mình học giữa thầy và trò không những ở tại chùa và ở cộng đồng cũng học, và ở bất cứ mọi nơi mọi lúc mình có thể ứng dụng, cho nên mình học được như vậy nó rất là ý nghĩa. Thì quý vị đã vừa nghe cái sự trình bày của Brother Hy Lạc và cô Diệu Thúy đã chuyển ngữ xong, thì chúng ta học thì cái bài kinh thiện sanh này nó rất là ý nghĩa trong cái đời sống hàng ngày. Trong đó nó có lục phương, thì Brother Hy Lạc chỉ trình bày là một phương thôi, là một trong 6 phương thôi. Thì hôm nay Brother Hy Lạc trình cái phương Nam. Bây giờ để tiếp cho cái sự hiểu biết của chị Tâm và chị Oanh, thầy mời chị Tâm lên đây để trình bày cảm nhận như thế nào, và chị Oanh qua cái bài học hôm nay quý vị cảm nhận thế nào có thể hiểu. Thì trước khi mà chị Tâm và chị Oanh trình bày thì right now we would like to invite Brother Thanh Vân. You can present about few idea from your study Thiện Sinh Sutra. I would like to invite you, and then the Sangha understand the Buddha teaching in English. Right now we would like to invite you. Yeah, Brother Thiện Sinh, any direction, which one you understand, you can present. Okay. Yes. Okay. Come today. Well, like, I was listening, Brother Lilak, and how important it is, to take ownership of the main values that Buddha provide us to teach with compassion, wisdom, understanding, and not just to teach, but to provide the tools to know that we need to continue doing like kind of, that ripple domino effect in people's minds and hearts. And I think, for the students, nowadays in America, we don't really appreciate, for the students, sometimes they can't go through about how important it is to respect, acknowledge, and dignify the presence of the teachers. That honestly, like, they make fun of the teachers,
for whatever reason it is, but it is not, the students, they don't see real role models to follow. And I think, it's important for us, to rescue and to provide the tools for the students to recognize and identify the presence of their teachers in front of them and to engage mutually, just now the teacher knows everything, but to make a space, for the students, can share their wisdom and to honor each other, grow intellectually, spiritual, emotionally. But I think, that the most important thing is how, we can trust each other, because, that the first is about, how we can help each other about the necessities, but we don't trust each other, that the students, they don't trust the teachers, they are kind of, why I need to do that, if they can be abuser, nowadays you see a lot of abuse, and I think it's, nowadays in this 21st century, it's still a lot of work to do, to promote, to acknowledge, and to honor, in a way in which, this teaching from Buddha can be just not by word, by action, visible for the students, for them to recognize that the person in front of them, needs to be honored, acknowledged, and they need to work together. But I think it's a long haul to work on it. Yeah. Okay, thank you. Chị Tâm chuẩn bị và chị Oanh chuẩn bị thì brother Thanh Vân Ná số có nói thêm đó, thì sở dĩ mà người thầy thành công á, là nhờ người học trò, mà người học trò thành công á, thì qua quá trình tu học á, thì dạy thân giáo, khẩu giáo và ý giáo, nhưng mà cái khẩu giáo dạy bằng cái lý thuyết lời nói, nhưng mà thân giáo á, là dạy bằng cái thực hành. Do đó cái thực hành của người thầy rất là quan trọng, mà người thầy ở đây chỉ cho thầy cô giáo, teacher ở đây là chỉ cho thầy cô giáo đó, cho nên sư giới thành công đó là nhờ các vị học trò, thì cái người thầy mà hướng dẫn tốt thì học trò sẽ học những cái lời hay, ý nghĩa hay và lời nói hay, cho nên người thầy gương mẫu thì học trò sẽ trở thành người thầy trong tương lai rất là ý nghĩa. Thì cảm ơn brother đi số Thanh Vân. Right now we would like to invite Sister Oanh and Sister Tam, and maybe today you are here and Bruce the Sinh Sutra, and how do you feel about the Sinh Sutra teaching right now? We would like to invite about you, Vietnamese and English together. Okay. It is a surprise for me. Actually, this is my first time participating in this. But I'm glad that I've been following the instruction of the Buddha that I didn't know. As a parent, we spend time with the children, helping them learning morally, everything. That's exactly what we just read. And as a wife, that's how I did at home too. But also my husband does the same thing. And now I know the importance of how can Buddha consider like years and years ago to tell us how to live faithfully, but from this relationship with cô Thúy and thầy, I begin to love everyone unconditionally. I trust and I try my best to help others as I can. But that also makes me so happy. Myself feel so happy. Yeah, I'm completely different person now that I mentioned. Yeah, awesome. Rồi chị Tâm chuyển ngữ thêm đi luôn. Oh, it's difficult. Từ khi khi hôm nay con đọc những cái này, con mới biết được là những cái gì con đang làm là thực tình là mình theo Buddha, mình theo Phật, theo kiểu cách chỉ dạy của Phật, từ cách làm cha mẹ ở nhà cho tới làm vợ như cô Thủy có nói, cho tới chồng con làm ngược lại cho con. Tụi con theo của cái cách dạy của Phật mà tụi con không biết thôi. Nhưng mà con rất ngạc nhiên khi mà Phật đã nghĩ ra những cái đó trong khi cả ngàn năm về trước, mấy ngàn năm về trước rồi, bây giờ tới mình
thì từ khi con vô trong nhóm này, con như cô Quý cũng có biết là con bắt đầu thương mọi người nhiều hơn, không điều kiện, giúp đỡ mọi người không điều kiện, mà ngược lại con rất là vui vẻ, con rất là hạnh phúc, gia đình con rất hạnh phúc, cái đó là cảm ơn mọi người. Okay, sister on right now. Yes. Chút xíu anh. Chị on sister từ gần này xíu. Rồi, okay, now more clear. Well, it's hard for me to express in English because I never do it in English, but I try my best. Yes. Actually, I like to have this one for practicing myself in the duty with friends. And it's very touched when I read that. Actually, I promised myself for the goal of this year, I practicing more and more about, cut out every income I can to help someone or someone need to have a hand. Or doesn't matter about the financial, but any advice if I can give them the knowledge about at work or whatever I can help them with. But reading this, I see I have a long way to go. And it's like really, I'm just like the very first step. But I promised myself I will do it, and this will be the goal for me for the next, years or decades. By the way, when we finish this, I have a quick question about kinh thiện sinh là một cái mà thực ra ai cũng nói là the first step cho cái người Phật tử ở nhà, không nói cái sao quá những cái kinh đại thừa này nó không có thiết thực, với kinh thiện sinh là một trong những cái đầu tiên. Nhưng tại sao này không thấy trong đây Đức Phật dạy về cái đánh bài hay là những cái gambling, mà chỉ có nói về những cái 5 điều á, là ví dụ như bất cứ những cái gì nhưng mà lại không có cái đó. Thưa thầy, nếu mà thầy có cái thời gian con sẽ muốn biết thêm chút đó. Chị nói tiếng Mỹ câu đó cho thầy nói tiếng Mỹ rồi đó. So I just read all that 5 commitment is what I understand, but I don't see the gambling in that one. It's never. It's in the 5. Right. I mean in the 5. Okay, precepts. Right. 5 precepts of that. So Okay, actually, good. that's the very first step for for basic, everybody, not just like become a monk. Okay. Dear Dharma Sisters and Brothers, today a sister on who the first time join our Dharma brother sister. If you have free time, you can study step by step all the time. Like Brother Hilak join the Zoom, maybe study with us more than 1 year. Sister Diệu Thúy more than 2 years, and to be like more than 2 years all the time. Join the Zoom, study together. If you have time to study step by step, you understand more and more. But the first time you present something from the Buddha teaching, so wonderful, but some a little bit not clear from you. But the 5 ethical training, the 5th ethical training, the Buddha mentioned about first, no drinking alcohol. No drinking alcohol intoxication, no taking drugs, no playing violent game online, violent movie, film, including everything. If you understand, another time you follow the Sangha step by step, more clearer and clearer. But right now, first time, okay. I hope today you and Sister Tam, who are first time join our Dharma Zoom here, Dharma class, Dharma teaching from the Buddha at Cô Diệu Thúy Family Dharma Center here, so wonderful. Như vậy chị On có trình bày và thắc mắc tại sao không có đề cập cái đó, thì thầy có nói đó, thì nếu mà học 5 điều đạo đức, mà đặc biệt là cái điều đạo đức thứ 5. Nếu mà chị mà với nhất là chị On chị có học cái đó thì từng bước ở trong rất là rõ ràng. Thì trong đó có lời dạy Đức Phật là không được uống các chất say, uống bia, uống rượu và hút thuốc, và trong đó là chơi game, bạo động và xem phim ảnh đồi trụy vân vân. Thì trong đó trình bày rất là rõ ràng. Thì mỗi nửa tháng hoặc 1 tháng là người con Phật sẽ trình bày
5 điều đạo đức rất là rõ ràng. Cô Diệu Thúy với cô Từ Quỳ Lạc đã học hết hơn 2 năm rồi, còn Brother Hy Lạc thì hơn 1 năm rồi, cho nên rất là rõ ràng. Thì thầy cũng gợi ý nếu mà chị Tâm hay là chị On có múi giờ thích hợp thì vui lòng cho cái Zoom ngày nay rất là phổ biến, không cần tới chùa, cho nên quý vị có thể là thứ ba hoặc là thứ năm thì sẽ học rõ hơn. Thì bây giờ chỉ cần vào Zoom là học được. Nếu mà có múi giờ thì hôm nay chúng ta rất là đặc biệt, chúng ta gặp ở đây, cho nên rõ là Hy Lạc có cái ý định là học Phật pháp với thầy 10 năm, nhưng mà hôm nay có mặt ở đây là cùng học với đại chúng rất là ý nghĩa. Thì thầy gợi ý nữa một lần nữa, chị Tâm, chị On nếu có múi giờ thích hợp thì join cái Zoom để học Phật pháp cả tiếng Mỹ và tiếng Việt. Brother Thanh Vân là Inaso, và sư cô Viên Bảo và sư cô Trân Nhẫn từ Úc Châu, và cũng kết nối chúng ta học cũng hơn năm nay, thì rất là ý nghĩa. Thì thầy gợi ý nếu mà hai sister có thời gian thì học thì sâu sắc hơn. Thank you so much for your asking about gambling, about smoking, about intoxication. Thank you. Now, before we the end of our activity, I would like to do you have some idea from today? Chị On có thắc mắc gì nữa không? Một tí nữa rồi xong rồi chúng ta hồi hướng. Mời cô Từ Quỳ Lạc nha. Mời cô Từ Quỳ Lạc. Right now, we would like to invite cô Từ Quỳ Lạc. Study maybe more than 2 years. Right now, the eldest sister from our Dharma learning and Dharma class right now. We would like to invite cô Từ Quỳ Lạc. Mời cô Từ Quỳ Lạc tới đây. Ngồi đây. Ngồi đây. Cô Từ Quỳ Lạc là lớn tuổi nhất mà quý vị thấy Kinh Thiện Sinh ứng dụng 6 phương, trong đó ứng dụng vào cái đời sống hàng ngày, nhất là hôm nay là đời sống vào cái gia đình, thì cô Từ Quỳ Lạc sẽ chia sẻ nha. Mời cô Từ Quỳ Lạc nha. Mời cô xin đây, rồi đứng lên đây là hướng luôn. Mời cô Từ Quỳ Lạc. Con nói chuyện lớn nha. Dạ, con xin trình bày bổn phận của người con đối với cha mẹ. Dạ. Đối với cha mẹ, người con có 5 bổn phận. Thứ nhất là cung phụng các nhu cầu vật chất và tinh thần cần thiết cho cha mẹ. Dạ. Về vật chất, người con nên chăm sóc cha mẹ từng thức ăn, thức uống, thuốc men cho đầy đủ. Người con nên khuyến khích cha mẹ ăn chay để tránh sát sanh, không giết hại loài vật. Về tinh thần, người con nên khuyến khích cha mẹ quy y tam bảo, khuyến khích cha mẹ thờ Phật, thực hành theo 5 điều đạo đức của Phật dạy. Thứ hai, giúp làm các việc khó nhọc cho cha mẹ. Khi cha mẹ đã già rồi, sức yếu, lực bất tòng tâm, tai lãng, mắt mờ, đai run, gối mỏi, sức khỏe yếu dần, người con nên dành thời gian thăm viếng cha mẹ thường xuyên hơn để tỏ lòng hiếu thảo với cha mẹ, cho cha mẹ được vui. Vì đối với người già, món ăn tinh thần quan trọng hơn món ăn vật chất. Nếu chúng ta hiếu thảo với cha mẹ thì sau này con cháu ta cũng hiếu thảo với ta. Tục ngữ ca dao có câu rằng: nếu mình hiếu với mẹ cha thì sao con hiếu với ta khác gì? Nếu mình ăn ở vô nghì, đừng mong con hiếu làm gì uổng công. Thứ ba là bảo vệ danh giá, dòng họ và truyền thống của gia đình. Khi dòng họ nhà mình, gia đình mình mà theo đạo Phật thì mình nên giữ gìn truyền thống đạo Phật, nên quy y tam bảo và thực hành theo 5 điều đạo đức của Đức Phật dạy. Khi gia đình mình theo đạo truyền thống thờ ông bà tổ tiên thì mình nên giữ truyền thống tập tục đó, giữ gìn cây hương, bát nước và bình bông. Bảo vệ thứ tư là bảo vệ tài sản thừa tự. Người con phải có trách nhiệm giữ gìn tài sản thừa tự. Ông bà cha mẹ mình để lại tài sản cho mình về vật chất như là nhà cửa, đất đai thì mình phải lo gìn giữ. Về tinh thần, mình nên giữ truyền thống đạo Phật và thờ phượng ông bà tổ tiên của mình.
5 là có trách nhiệm lo tang lễ đúng pháp khi cha mẹ mình qua đời. Khi mà cha mẹ mình đã qua đời rồi thì người con có trách nhiệm phải lo tang lễ đúng pháp, nên cúng chay để nuôi dưỡng lòng từ, không giết hại chúng sanh như là giết heo gà để không tạo nghiệp ác, không đốt giấy vàng mã, nên để dành cái tiền này để giúp đỡ cho người nghèo thì có ích hơn. Không thuê người khóc mướn. Người con nên ngồi thiền, đọc kinh, cầu siêu cho cha mẹ ra đi nhẹ nhàng, cho cha mẹ sớm siêu thoát và về nơi cõi an lành tĩnh lạc. Wonderful Vietnamese from Portugal. To understand the Buddha teaching in English, we would like to invite Cô Diệu Thúy to say key notes from Portugal in the Sinh Sutra. Yeah. Cô Diệu Thúy sẽ ngồi đây cho sister luôn. Okay, this is the main idea from Portugal. Oh, sorry, I have to speak English. Okay. Finally. Okay, there we go. Okay, this is her sharing. She said that children have 5 duties, and then the first one is providing the necessary materials and spiritual needs for their parents, such as had a big impact, to encourage the parents to take the vow, to the refuge in the Buddha and the 3 triple gems, and then also helping the parents to do the hard work. And the third one is protecting caste, kinship and dignity and family tradition. And the fourth is maintaining the inheritable properties, taking care of that. And the fifth one is having the responsibility to look after the funerals in accordance with the right Dharma and the parents passed away. So that's she giving us some of the poem, but I'm sorry, I cannot translate it to English. You just have to learn the Vietnamese to understand it. Okay, now just go Quảng Giác. She can have something to tell you too. To understand. Yeah. Rồi mời cô Quảng Giác nói một cái ý chính, rồi sau đó mời cô Trân Nhẫn và cô Trân Nhẫn xíu nữa rồi bắt đầu chúng ta hồi hướng nha. Rồi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, kính bạch quý sư cô và kính thưa lễ chúng đồng tu. Con là Quảng Giác. Con xin tiếp theo chị Từ Bi Lạc là phần 2 Đức Phật dạy và về phương Đông. Bổn phận cha mẹ đối với con, Phật dạy rằng đối với con, cha mẹ cũng có 5 bổn phận. Một là dạy con làm lành, đánh ác. 2 là khuyên con thân cận với thầy, bạn và môi trường tốt, tốt và môi trường thiên nhiên. 3 là gợi ý và chọn nghề thích hợp cho con. Và 4 là dựng vợ gả chồng cho con tốt đẹp. 5 là trao của cải thừa tự và quyền lợi cho con đúng thời. Để lại phương Đông theo lời Đức Phật dạy, con cái có bổn phận kính phụng dưỡng cha mẹ, và cha mẹ cũng có trách nhiệm nuôi nấng và dạy con cái nên người đại đức, là tài đức. Kính thưa quý vị, những cái mà Đức Phật dạy con cũng rất là tự hào. Con đã làm theo từ lâu. Khi con đã có con là con đã làm những cái điều đó. Bây giờ con coi lại cái gì mà thầy Đức Phật dạy là con thấy con đã làm. Con rất là sung sướng. Kính thưa quý vị, mình muốn cho con mình trở thành người tốt, trước hết mình phải làm gương cho con. Biết kính trên nhường dưới, thân
ân cận với lòng láng giềng, thương yêu giúp đỡ những người còn khó, hòa hợp với anh em giúp đỡ những người cùng khó, hòa hợp với anh chị em trong gia đình, dạy con khi còn bé, gieo hạt giống đạo đức cho con còn bé, thì khi lớn lên dễ khuyên ra nếu chúng nó làm điều sai. Quảng đốc xin góp ý một xíu, không dám làm mất thời giờ của đại chúng. Đúng nhiều. Xin đại chúng mọi người bổn sư tất cả. Thank you, Sister Wanya. To understand the Buddha teaching, right now we would like to invite Sister Tam and present it belong to the Buddha teaching in the Sinh Sutra. Sister Tam and can translate many ideas what we learned today. Okay, now please in English. So the first one is children duties. Listen, Thịnh. You want me to read the whole thing? Yes, right. Listen, Thịnh, to parents. Children have the 5 duties. 1. Providing necessary material and spiritual needs for their parents. 2. Helping parents to do the hard jobs. 3. Protecting kinship, dignity, and family tradition. 4. Maintaining inheritable property. 5. Having the responsibility to look after funerals in accordance with the right Dharma when parents pass away. Okay. Now next, Sister One. 5. Right, already. Right now. So the number 2 is the parent duty. Yes. To children, parents also have the 5 duties. Number 1 is teaching their children to do good, not to do evil. Yes. Number 2, advising them to be close with the experienced teacher, good friends, and wholesome environments. Number 3, choosing the right career for children. Number 4, suggesting and helping children to choose a suitable wife and husband. Number 5, entrusting the inherited possession and benefit to them in the proper and long term. Okay, thank you, Sister One and Sister Tam. Right now, maybe the time near finished. Right now, we would like to invite Sister Trân Nhẫn say one main idea, and Sister Viên Bảo main idea. Another time, the Sangha will be to share the merits in Vietnamese and English together. Dạ mời Sister Trân Bảo. Trân Nhẫn hôm nay sư cô học hiểu gì đó, nói một ý chính rồi sau đó chúng ta cả tiếng Mỹ tiếng Việt luôn nha. I'm from Australia, Sydney, Australia. Right now we would like to invite Sister Trân Nhẫn. Okay. Dear thầy, dear brother and sister, today I'm really happy to see most of you on face to face, but I from Australia, I can come see you. One day I will see you face to face. And the main, I had the topic about manager. And then the main thing about manager that if we get more benefit, we share for our employee. And if more vacancy for employee, that's the one thing I would like the manager, if they can do it. Thank you. Yeah. Còn điều hành là cái điều hành á, thì con nghĩ nếu mà ở trong công việc làm của mình á, nếu mà mình được nhiều lợi nhuận á, thì mình cứ chia sẻ cho nhân viên của mình để mà mọi người được vui vẻ và very short but meaningful. Thank you, Sister Trân Nhẫn. Right now, Sister Trân Bảo, if you are there and you present one main idea from you, if okay, and we would like to invite you. If maybe you are busy, maybe the Sangha will be closing today. Dạ, cô Trân Bảo nếu Viên Bảo nếu có muốn giờ thích hợp thì trình bày. Thì chắc có lẽ là đại chúng đã học hồi nãy giờ cũng là hơn 2 tiếng đồng hồ. Thì vừa là đóng vai người ông táo nhà chùa trình bày. Thì hôm nay á, chúng ta có mặt ở tại nhà cô Diệu Thúy đọc tràng này. Thì chúng ta trình bày đây là lần thứ 2 in person.
và chúng ta rất là ý nghĩa học cái bài kinh này, nó ứng dụng vào chùa, ở trong chùa, vào trong gia đình, học đường, trong xã hội. Thì hôm nay đặc biệt là chúng ta có hai vị không biết tiếng Việt nhưng mà Brother Hy Lạc, Brother Thanh Văn Ignacio đã theo với đại chúng từ the beginning, từ đầu cho tới hôm nay, thì rất là ý nghĩa, rất là hay. Thì thầy hy vọng rằng, và chúng tôi hy vọng rằng đại chúng đang xem livestream hôm nay thì hy vọng rằng ứng dụng cái lời Phật dạy qua cái bài kinh thiện sinh thì chúng ta sẽ sống cái đời sống đạo đức hơn và hạnh phúc hơn và an lạc hơn. If you have any time to learn the Buddha teaching in Thiện Sinh Sutra, maybe you will have more and more peaceful from the Buddha teaching, more and more happiness from the Buddha teaching, especially in the Thiện Sinh Sutra. To the end of our activity today, we would like to invite the Sangha to say the merits in Vietnamese and English. Before we say the merits, one person more. Cô Diệu Thúy, how do you feel today in the second time in person? Mời cô Diệu Thúy, cô Diệu Thúy có cái chia sẻ gì hôm nay nha. Dạ, thưa đạo tràng, Diệu Thúy rất là hân hạnh khi mà được thầy và quý cô rồi quý đạo hữu tới nhà để mà có những cái buổi sinh hoạt như ngày hôm nay. Đây là một cái hạnh phúc, rất là hạnh phúc đối với Diệu Thúy, vì đâu có mấy khi mà quý thầy quý cô tới nhà của Phúc tử đâu, nhưng mà hôm nay quý thầy quý cô đã tới và rất là cái lòng từ bi của quý thầy quý cô rất là bao rộng, thành ra con rất là cảm ơn sư cô Chân Nhẫn, sư cô Viên Bảo, rồi các sư cô kia nữa, rất 4-5 sư cô, thành ra sư cô Hạnh Minh nữa, rồi thầy Trình Sĩ, rồi hai người bạn ngoại quốc của mình nữa, thành ra con rất là cảm ơn tất cả mọi người. Mời cô Diệu Thúy nói tiếng Mỹ cho I'm brother understand. Okay, I'm very appreciate you guys here today. You know, this is my opportunities that you come to my house and then we have a Dharma talk. This is the second time, and then I really truly appreciate and all my heart, you know, and embrace you guys, and then very nice when you guys come and see us, and especially Thai, and then nuns, physical, and then you know, I just don't know how happy I am, so I'm very happy. Thank you. Okay, on behalf of the Sangha today, we would like to thank Cô Diệu Thúy so much for your lot of compassion and wisdom heart from Cô Diệu Thúy. Invite Sangha to share main idea and learn together in person and in the visual meeting today. Now before here, and Sister Hanun can say something. And Namo Buddhaya. Thank you so much for your listening, and I would like first thank you Thanh Văn, and thank you Brother Hy Lạc. Both of you are very patient to listen to the long sutra in the poem. First, if we read in the Vietnamese, you know, we can understand. But it is very difficult because it's very hard to hear. But you very patient and you join with us to read it in the dreams. So thank you so much both, and thank you Sister Chân Nhẫn from Australia. She very you know, she very loving. Yes, when we say join us, and she tried to join. And Ms Viên Bảo from Arizona, you know, but they with us 2 days,
and to practice it. In Vietnamese and in English, so very hard. And especially, Thanh Tâm and One is very, very lovely too, because they are the first, and they can read the poem. And Mr. Quảng Giác từ Hy Lạp, they are a little, shy, but when they join us, they very comfortable, and they make the paper, and they can read it in Vietnamese very carefully. Thank you, and we especially thank you, Kim, the daughter of Cô Diệu Thúy, and a special Cô Diệu Thúy is very nice, and because we have 2 more nuns come here, but they have some duty from another temple, so they cannot come in. And we just want to thank everybody, but and very thank you so much, Master Trần Sĩ, because he writes in Vietnamese and he writes in English, so we can understand both, and very easy for us to understand. Thank you so much for all of you. Yes, thank you again. Okay. I would like to bring on. Today, the first time to join our Dharma activity, Sister One and Sister Tam, who speak English fluently and very well. We are very happy, right? Okay, now finish our activity today. We would like to invite the Sangha to put your hand together. And after sharing the merits, we would like to invite the Sangha to take a picture together before we stop. Okay, now we would like to invite the Sangha to put your hand together. Now repeat after me loudly. May I be well. May I be happy. May I be peaceful. May I be healthy. May you be well. May you be happy. May you be peaceful. May you be healthy. May we be well. May we be happy. May we be healthy. May we be peaceful. May all living things and living beings on earth be well, happy, peaceful, healthy, and be free from suffering, greed, anger, illusion, hatred, ignorance, and violence. Sadhu, lần thấy, well done, excellent. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sharing the merits, may the merits of cultivation today be directed to all living things and living beings. We and human beings can realize the Buddha way together. Sadhu, Sadhu, lần thay, repeat after me.
lành thay, well done, and excellent. Thank you, Dharma Sisters and Brothers. Thank you all. Right now, our Dharma activity today in person at the Cô Diệu Thúy Dharma Center here, and right now we finish. Thank you. Right now, thank you. Nadir. Ok, bây giờ thầy xin dừng ở đây nha. Chúc đại chúng được an lành nha. Stop here. Okay, before we take a picture together and we have dinner, Cô Diệu Thúy will invite the Sangha to have dinner together. Now we would like to stop our Dharma Zoom here. Okay, we'll stop. Thank you. Recording stop. Yes, all right.